Cháu ơi, cháu xem của bà cái quạt sửa cho bà với. Quạt nó không quay. Bà ngồi đấy.
Bác ơi, bác ơi bác. Bác ơi, xe của con nó lại nổi, con sửa xong chưa bác? Ba của con thêm bao nhiêu? Bác. Em cảm ơn nhé. Con về đây bác. Đi cẩn thận nhá.